tin rằng cái chết sẽ lường ra không để về. Hôm nay thì chúng ta lại đi sử dụng trò chơi thủ thành đúng không? Đúng là như vậy, nhưng mà có một cái điều là Bi hơi ức chế. Đi ngồi tìm cái trò Bi mãi một lúc lâu ơi là lâu, sao trò thế trò đấy lâu kìa. Sau cuối cùng phải chơi trò hơi khác vào trò này đúng không? Đúng rồi. Trời ơi, cái trò này từ lâu là em với anh có cái điện thoại một phát là chỉ có chơi trò này thôi. Nhớ. Đúng rồi, thì ngày xưa là như vậy. Nhưng mà bây giờ Bibi có một trò rất là vui. Nhưng mà cái trò vui đấy của Bibi bây giờ nó bay thẳng đi 4 phương trời rồi. Nó không cánh mà bay luôn rồi. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Chị đang quay ở đâu đấy? Ủa, bây giờ này Pháp sư của Ble Ble Ble. Kia. Đấy, gây sát thương phép có thể tấn công từ xa. Bi cũng có thể ra thôi đấy, như thế này cho nó nhanh. Để xây dựng quân thủ họ thể tiêu diệt những tên pháp sư này. Đùa tôi thật là chán ngắt đi thôi. Tôi tìm mãi chẳng cái trò của tôi ở đâu cả. hỏi đi khá dạy buộc cái chơi gì. Ôi thấy hay được sao được. Cũng tầm như thế này nhưng mà thôi rồi. Nhưng mà đấy không là ở cái máy khác cơ. Xưa bôi chỉ thích Ô cái lem với thần đó. Thôi chạy đi. Mũi tên phương Bắc ngắn. Sát thương tầm xa là ngắn. Sát thương rất là ngắn luôn. Máu là khoảng 251. Tấn công là từ bao nhiêu đấy? Ôi kia. Không đi đâu kia. Shit. Vẻ địch vẫn tiếp tục kéo đến, phải gọi thêm sự giúp đỡ từ vị thần. Gọi vệ thần là vị thần. Một khi triệu hồi, thiên thần sẽ nghe toàn bộ lệnh ngài. Vì vậy hãy để ý gì đấy. Ôi Bibi là một cái sử dụng của nó là con thần nó cứ đứng đầy canh ấy, con nào ra nó đập hết. Này con này ok, con nàyของnó thành công rồi. Đấy đi. Còn dễ bị chết luôn rồi. Rồi đi còn ôi một con đã hồi sinh lại. Chưa con này ra đi đi. Này. Rồi con đấy hồi sinh lại rồi. Chạy thì mấy con người đá vào đây. Nhồi thì mấy con người đá vào. Nhồi. Ôi dồi ôi, thật thế. Không ngờ tôi ngồi tôi tốn bao nhiêu công sức để tôi tìm cái trò tôi thế mà này. Tìm đến mấy chăng nữa nó vẫn bay đi 4 phương trời. Không biết nó bay đường nào chứ. Chắc bay thiên đường rồi. Bay thiên đường rồi. Không có ở đây đâu. Thôi chạy. Cận chiến. Sát thương là vừa. Con này là sát thương cũng vừa. Và tốc độ cũng là nhanh. Bùm. Thôi 33% đi rồi nhá. Ok, còn 40 nữa. Trời đó chơi tôi thật là khổ quá mà. Cái game này tôi phải chơi cả mấy chục lần rồi nhé. Bạn muốn mở khóa anh Hùng. Ok, mở khóa thì mở khóa chứ sợ gì chứ. Cho nó thêm cái này. Ôi trời ơi, tôi không ngờ là tôi lại phải chơi cái game này. Cái gì này. Sự kiện nhận luôn, sợ gì. Tôi biết hầu như là biết hết mấy cái trò này rồi. Đừng có ai bảo thứ thay anh làm cái trò gì đấy tôi làm hết. Ôi trời, tôi chán quá. Ở đây cường hóa tôi sẽ thích cường hóa trò này hơn. Đại chiến nhận hết. Mở khóa hả? Khóa cái gì đây? Tiến hữu. Rồi nhiều kim cương.
ấn thạch miễn phí thêm một cái bùm. Úi dồi ôi, ấn thạch 21 mở phút. kìa. Nhận luôn, mở thêm bạn ạ. Pum. 10 cái luôn. Ôi. Pum. Một cái. Đùa cái ấn thạch. Một ấn thạch 3 sao. 3 sao tôi chả thấy đâu. Hòm một ấn thạch. Này nó còn nhiều hơn nữa. Nó để mỏ. Chết. Bỏ này. Mỏ. Nhận. Sẽ nhận được 10 cái này trong 1 giờ. Nâng cấp. Chúng ta có thể nâng cấp. Đi xem được 22 phút rồi đấy. Đây. Giống cái gì trò này tôi chơi đầy rồi. 3 giờ rồi. Trò này đúng không? Tăng. Tôi cái gì trò này tôi hơi nghiền con này Khi nhá. bắt như thế này là sẽ thì chưa được. Trời, tôi hơi bị nghiền con này rồi. Còn cận chiến rất là hùng vĩ. Nó không người đá luôn đi. Người đá con người đá thì thôi, nó vừa đắt nó lại. Nếu mà đi nói về tầm xa thì con nhất là con đấy. Tầm xa mà lại là con cận chiến. Ôi, kẻ thù mới. Một thanh niên kẻ thù. Đâu xem nào. Có thể tấn công từ xa. Ok, tôi chưa biết con tấn công này là tấn công bao nhiêu, sát thương bao nhiêu nữa. Tí tôi vào quyển sách và sách tham khảo. Ôi dồi, xiên một con dầu to. Anh nâng cấp mấy nhà này đi. Thì cái nhà này đắt kinh khủng khiếp này thôi. Lấy sử dụng số lượng đè chất lượng. Số lượng đè chất lượng. Dăm ba trò này tuổi gì? Kia, ra kia. Ôi, một con chết rồi. No. Tuổi. Con này mình nó cân 1 đường. Kinh thật. Ăn gì mà khỏe thế em? Con nào? Đây này. Con này mình nó cân hết đường. Chả thèm mất máu gì cả. Từ nãy giờ chưa mất thế. Mất máu gì. Đấy, thấy chưa? Hồi máu hơi bị nhanh luôn. Thả thêm quá nó đánh. Ôi sổ ôi, 1 hit ạ. Em ơi, em ra đây cho ta xem đánh nhau thế nào chứ. Thôi. Ra kia. Mồm luôn. Ra kia luôn. Này thì Thôi. Để đứng bên một đầu cầu đánh 2 con thế mà đúng đập bên bên kia. trái thì Đập phát chết tươi bên phải. đúng rồi, đập phát bên trái thì nó lại chết tươi cả bên trái cả bên phải luôn. Không ngờ nó lại VIP pro thế. Con này là nâng cấp nó này. Nhưng mà về sau thì mình có con tôn ngộ không rồi. Ôi dồi ôi. Vì sau mình có con tôn ngộ không và cái con thần chết thì đấy cũng khá là mạnh. Nó còn mạnh hơn con này cơ. Mình phải búp rồi bao nhiêu con rồi nó mới đánh được một đường. Nhưng mà trong khi nó rõ ràng với con kia nó chỉ cần một con mình nó cân hết đường. Lúc đó mình vứt luôn con cung thủ đi rồi. Cái bắp không được vào đây. Con cung thủ này nó yếu quá. Rồi Em thấy nó chả nhưng em thấy nó chả làm gì hết. đấy, nó chỉ ngồi đứng bắn này, nó bắn không xong nữa. Bắn mãi mới chết một con, còn mà đập phát chết mấy con lận. Mình nó cân một đầu cầu. Ôi view còn 5-6. Con này nó đứng solo cận chiến từ nãy giờ chả thấy nó mất máu. 34 phút nữa. Đứng từ nãy giờ chả thấy mất nó thế. Thôi ra đây để ta chiêm ngưỡng xem người có mạnh không. Đi quay bao nhiêu phút rồi hả? 9 phút. 9 phút.
Người chán quá thôi, quay tạm vậy. Con nào 10 phút rồi. 10 phút rồi. 9 phút con nào rồi. Vừa tích hay không? Đập cho cái về giờ cho đây. Ôi trời ơi. Combo phát bạc. Anh đi cái lửa này chỉ dành cho con này, còn băng này chỉ dành cho Biết rồi, con biết bắn rồi. cung đúng không? Chia theo hệ em lại. Chiu bùm. Thế cho nhanh. Tốn gì mà tốn. Thế đáng định nâng cấp nó hết luôn ạ. Cái Mở chuột khóa này một ông già. Tôi không bao giờ đi mở khóa một ông già. đâu? Đại chiến Mở khóa một ông già. Dạ. Cao cấp thì BB chưa nhận được cái gì hết. Rồi, Mở khóa một ông già đi. không bao giờ mở khóa một ông già. Đâu, cái chỗ đấy đâu? Anh hùng mà. Đấy, mình mở được con thôn ngộ không 3.000 mà con này 45.000, tổng cộng 7.000 năm. Nghi thức bóng tối. Cái con này là đây, con ông già. Nhìn ông cũng VIP đi, như ông top 1 đấy. Tưởng à. Đấy, con này thôi khỏi nói luôn. Phải đeo cho con này mấy cung ngọc để đây 4 sao. Trang bị. Cho nó Trang bị mình nó cân 2 đường đi. Đây là tỷ lệ chí mạng 8%, tỷ lệ chí mạng. Trang bị cho con này đây. Trang bị hết luôn này. Hút máu này, ấn thạch chí mạng, ấn thạch sức mạnh, sức sống, sức mạnh, sức sống, Giờ hồi máu luôn kìa. sức mạnh, sức sống này. Thôi này, sức mạnh, sức sống, sức đau đớn, sức ấn thành bất tử ạ. Ấn thành cuồng nộ. Thạch chí mạng, sức mạnh, chí mạng đi. Bắt đầu. Dăm 3 cái trò này thì trời đầy. Dăm 3 mấy trò này vô. 3 luôn. Để xem trước tiên. 800 luôn rồi kìa. Trước tiên ở đây tầm là có 3 đường. Gặp một con chim ưng. Có 4 đường mà. 3 đường. Đây là đường phòng thủ. Quái mà ra đường này thì thôi, mình mất máu li li ạ. Mình ra cái mình chết. Mình mất máu luôn. Đường này mình phải phòng thủ trước. Cho một con quái đá. Này cũng phải cho thêm con quái đá này. Mỗi đường thì mình phải cho nhẹ nhàng một con quái đá. Lại búp toàn bộ là Cận chiến này. dân. Nào, ra đây. Đây, ngon Sao solo. dân thường mà đi đánh nhau. Thôi mình em cân đường đây. Cân 2 đường đây. Hôm nay sang đường này. Đường ít quá nhất. Đường chưa có con quái nào. Vẫn tanh vẫn ngắt. Một mình nó cân đường. Ê, cái con bắn cung ở đấy là sướng nhất rồi đấy. Nó được hưởng thụ rửa chân rồi Cuộc đấy. sống. Hưởng thụ cuộc sống. Bùm. Bằng cách Phùng. rửa chân. Bằng nước lã. Được kìa. Phùng. Mình em này cân hết. Mình ta chấp hết. Cho này 2 con quái đá để cho nó boost sức mạnh cho nó nhiều hơn. Anh đi lúc đấy cái mắt mấy con này nhỏ quá nên em thả phân biệt được và nhìn rõ, nên lúc đấy em nhìn thành dân thành quái. Trời đất ơi. Thành quái và quái lại thành dân. Trời đất, đi bảo vệ người dân. À, đi bảo vệ quái thay vì bảo vệ dân. Đây, con này tốc độ di chuyển cao. Thôi, đi ra đây, con
Giải rách này. Thời gian còn lại. Vứt sang đây. Thời gian còn lại anh chỉ có 29 phút. Nâng cái cột này. I a a vẫn trên Người muốn stress đúng không? I a a vẫn trên Cho này sang bên này cho nó bút cho nó đông rồi. Nè. Cái con quái đá xử gần hết rồi. 52% rồi. Bồm. Bom. Úi trời giời, một mình con này được hưởng thụ. Thôi chả cần cho chả thèm cho nó hưởng thụ, ra chỗ đá đi. Nó đi ra được chỗ đá rồi á. Ừ. Quái đi được thì người mới phải đi được. Ôi. Kia. Đánh quái đi. Quái đã đi được thì mình phải đi được chứ. Thùng. 200. Đông lên. Cho con người đá thêm cái mũ bảo hiểm. Ê, xong anh cho nó lên thành cấp độ mặt trời đi. Con người đá Mặt trời đúng không nào? Vì sẽ sử dụng tuyệt chiêu búp sức mạnh này vào. Bụp vào cho con này phát là lên mặt trời ngay. đâu thử lên mặt trời đi. Đùa thôi. Sinh vật nhỏ bé nhưng còn tuy nhỏ bé tuy có sức chịu đựng yếu nhưng tốc độ di chuyển cao. Hãy cẩn thận để sát thương gây ra. Trời, bùm. Vậy như sao? Trời. Náo tuét. Ê, xem nâng cấp 180 cho cái này thêm cái mũ bảo hiểm cấp độ 2. hình như bây giờ là đây. Đấy, anh búp cho nó thêm sức mạnh. Ê, Đập cho nó vào đầu. bây giờ anh có nhiều tiền một phát là anh có thể nâng con này lên mặt trời bằng mặt trăng luôn. Cần gì, cho con này ra phơi nắng 1 tiếng là xong. Nó đang phơi nắng đấy, anh biết không? Hả? Đây cho con này. Tí mình sẽ mua cho con này thêm cái mũ bảo hiểm 200 ngàn. Đấy, 200 ngàn. Mua cho con thêm mũ bảo hiểm. Bảo hiểm đây. Pulse. Bảo hiểm. Mũ bảo hiểm hơi bị sốc đặc này nhá. Anh thử cho cái này sang bên này được không? Đập cho tới bời nượm khói luôn. Rồi đã thế này thì cho này ra đây. Đánh ngay. Nó đứng hứng ngay tại đầu tiên. Mua thêm mũ bảo hiểm. Và con có mũ bảo hiểm VIP rồi. Con này nó phải gắn thêm một cục đá lên mũ bảo hiểm nó chịu. Được chưa? Vẫn chưa mở khóa được mấy cái mặt trăng mặt trời và nâng cấp tiếp à? Thăng. Anh tích tiền đi. Cho thêm một anh da đen ở đây. Đấy mà anh sợ đen á. Tí mua cho này thêm cái tí mua cho nó bộ Superman là xong. Chiu. Ôi, con này nó đánh nhau mà không nhìn thấy luôn. Mua cho nó thêm. Mua cho thêm cái calabash. Ba la da đô. Bao nhiêu? 200.000 à? 200.000 để biến thành anh da đen. Ok. Rồi. Chưa. Nó chưa biến nó thành Superman được. Vẫn chưa mở khóa được mặt trăng mặt trời kia. 200 ơi. Piu. Mua rồi 2 cục đá. 3 cục đá. Gắn lên. Win. Cho nó làm nhà siêu tầm đá. Uyển Trơn. Một cục la to. To bằng cái đầu này. Đây rồi, đây là một anh Superman. Nói tao mới tìm được một
cô gái có tâm to tròn như thế này. Ôi có gốc cây nè, nhìn đẹp phết. Gốc cây đấy phải để cho nó nhiều nhiều rồi. Con này đứng vào gốc cây núp lùm. Này tức là mình phải cho 2 con người đá ở đây. Đúng rồi, 2 con người đá ở đây. Ba da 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 da. Rồi bây giờ mình cho thêm mấy con kiếm vào nữa. Đấy, cho thêm mấy con kiếm lấp hết lại. Tí cho mua thêm một anh da đen, một anh cao to đen hôi. Cao to xanh hôi. Đen hôi. Xanh hôi. Nâu hôi. Vàng hôi. Cứt hôi. Mọi người trang web ấy. Các bạn lên Google ấy, các bạn ấn Naruto Kurama thì nó sẽ ra một Naruto Kurama thì đấy màu vàng, và đấy là anh chàng cao to vàng hôi, hiểu chưa? Mọi người hiểu chưa? Và đấy cũng chính là nhân vật mình đang dùng. Naru vàng hôi. Naruto. Anh chàng cái đường mạnh nhất đi. Cái đường này của tôi là một đường hơi mạnh, đỉnh sơ cấp đấy, đẳng cấp đấy, đẳng cấp. Thôi chạy đi còn hơn. Chạy đi trước khi mọi chuyện tồi tệ hơn. Lên cái đường này, lên. Trèo cây đi. Trèo cây đi. Trèo đi. Ngu tệ, không trèo lên. Mua cho thêm một cái mũ bảo hiểm. Xong anh mua cho nó cái mặt trời đi, chứ đừng mua mặt trăng. Ở đây rất nhiều cây. Mặt trời cũng đẹp. Thế nên Bibi sẽ biến nó thành tạc răng. Tạc răng cái gì? Cho nó quấn với cái cây xung quanh người. Thêm 3 lớp thuốc kích thích sinh trưởng. Thêm 3 lớp thuốc kích thích sinh trưởng. Xong nó thành tạc răng. Mọi người có biết tạc răng là gì không? Người nguyên thủy. Nếu mọi người biết thì mọi người hãy nhắn xuống chat đấy. Cho nó biến thành người nguyên thủy. Ôi ôi, một anh cao to xanh hôi, sinh vật mang hình người có sức khỏe lớn, thậm chí còn mạnh hơn khi đổi màu da. Con này hơi bị điên này. Con này là nó uống thuốc kích thích sinh trưởng này. Thế rồi, nó hóa ba chăn rồi. đâu 3 tháng. Nó hóa chăn rồi. Đây, đúng rồi. Sát thương cận chiến. Còn là pháp sư này là tốc độ đánh chậm và vừa tốc độ di Pháp chuyển sư vừa. đâu? Pháp sư đấy. Con này là con này 200 máu. Ba da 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 da. Trông Ôi, cây 200 máu, con này 200 máu. Anh chàng cao to đen thui, xanh hôi chưa bằng con này. Mà trong cái người nó bé mà nó cầm một cái cung nó to hơn cả người luôn. Cung gì dài dữ vậy? Dài này, to này, tròn này, bự này. Ok. Mua cho cả đoàn mũ bảo hiểm này, cấm chết. Ôi sắp chết rồi, chạy đi. Đúng này, đúng lùm đi. Nửa cây rồi. Nửa cây rồi. Ok, cần cây rồi. Một cây rồi đi chiến đi em. Nào, đi đâu đấy, bậy bạ đấy. Sắp được. Phum. Quá. Nâng cấp được rồi. Nâng cấp hộ vệ. Đây, hộ vệ. Đây là vệ thần tạc răng nguyên thủy. Đây, ở đây có mặt trăng mặt trời các kiểu luôn. Ở đây
Mặt trăng mặt trời là do con này đập vào đầu chưa? Bây giờ cần lấy mũi tên băng bắn vào đầu cho con này kia phát là chết ngay. Nó biến hình này, lột xác. Nó sử dụng tuyệt chiêu vẫy sâu lột xác. Vậy thần không có máu, con này không có máu nên biết. Ôi chết. Ôi chết. Bấm vào đây. Vứt cái record này. Vứt cái record ra đây đi. Ôm mà đã. Và phun sắp người đá hay vứt đá vào người dân đi. Mà người cây, người nguyên thủy. đây ở đây là xem chùi non cả tử nếm ra. Chùi non ra đường nó sẽ đuổi theo, nổ vào quá gần, gây sát thương 200 trăm làm giảm 30 tốc độ, 30% tốc độ trong vòng 3 giây ném độc. Ôi trời, Cái gì mà bán chú cái bạn Bán chú cái bạn Bán trong cái bạn. ôi chết sắp chết rồi. Chạy 12 Sao hù gần nửa cây rồi. Ok gần cây rồi. Ok là thế đi. Chỗ nào hồi nhanh cực. Đây sao? Hồi nhanh cực. Đây sao? Ai biết đâu, mấy con này hồi nhanh quá. Mà là được rồi đây. Chưa kịp biến hình thì anh thật cho chúng một quả đau ơi là đau thì chúng tết tái cả lòng người. Sợ gì nửa cây anh vẫn đánh được lên mấy con nữa. Chưa nâng được. Ui. Chùi non cầm tử hay là con này ném độc? Chùi non cầm tử. Vứt à? Chùi non. Đấy mới là chùi non cảm tử chắc. Bùm. Thế buồn cười quá. Chùi non cảm tử. Mấy con chùi non cảm tử ném ra ngoài đường chưa? Như kiểu bà Hoan ngồi ném chuối. Thế là lại được huy chương. Bà Hoan, mọi người chỉ lên YouTube ấn bà cái Hoan. Tết nhà bà Hoan cái nên đúng rồi thì mọi người sẽ thấy được cái Tết của bà Hoan. Vào bấm xem thử xem hết hay cái chuyện. Ôi này. Đây. Chùi non cảm tử. Chùi non cảm tử. Mấy con này điêu nhỉ. Tự nhiên chưa gì nó mới ném xong một quả đá thôi mà cái cây nó vọt lên một cây vọt cực kỳ là cao luôn đấy. Bùm. Đấy. Cảm tử đã tự sát. Thêm con này nữa. Con này ném hơi bị xa luôn. Mua được 2 cái chùi non cảm tử. Ê anh Bi, em thấy trong cái game này cũng hơi điêu. Tự nhiên có mảnh gỗ nào ở cái nhà dân kìa, nó to. Chùi non cảm tử. Ném ra 3 chùi non. Cái nhà luôn. Một mảnh thôi mà to gần bằng một cái nhà.
truyền non càn tỷ đâu. Anh đang hết truyền non càn tỷ con này cơ. Bao nhiêu % rồi? Còn 14 phút nữa. Thoải mái đi. Ưu đãi lâu, ai thèm đi sử dụng cái ưu đãi này. Ôi vì có thằng 2 con này máy chém à, lá cờ công lý, chém mỗi khi ra đòn tỷ lệ tê liệt các kiểu thôi, mini boss cái gì cũng thấy đi. Con này ngồi ai chả thấy cái gì cả. Đấy, và cái đại đế này, sự kiện nhận hết 60 ngọc. Rồi anh bút cho con cận chiến kia đi. Ba la la. Hey. Rồi để xem nào, ta có thể nâng cups. Nâng thì chúng ta có thể nâng cái con Ba la la. 1.000 đó, 1.000 đấy. Sắp làm được quả tôn ngộ không rồi. Con này bán như thế nào? Bán như thế nào? 3.000 cơ mà. Con này bán như thế nào? Cho tôi bán cái này đi. Không bán được. Không bán đâu. Chém con quái. Tít. Đây chúng ta có thể nâng con này lên luôn này. Nâng. Nhưng mà con này quý hấp lắm. Khi mà mình có con này mình sẽ đây không cửa hàng nha. Tinh thể tới. Rồi, nói miễn phí. Thôi xem tải mấy cái này chết ạ. Thừa mứa dung lượng này. Chúng ta có thể chúng ta có thể đổi từ cái cọc này sang. Đấy, vì tự nhiên tích được 45.000 đấy. Tích 600 ngọc này đổi 45.000 một thùng ngọc. Đây, ok, còn bốt rồi này. Con bốt hình như là con bốt này là một bốt pháp sư gì mà. Từ cái đường này. Không có thành thủ à? Mình sẽ tạo 2 con pháp sư 2 đầu. Ở đây hình như không có thành thủ. Thành thủ nào? Thành thủ để hồi máu ấy. Thành hồi máu ấy á? Đúng rồi. Thành hồi máu thành nào? Là cái thành thủ mà anh bảo đây. Mà chỉ cần cho quân vào đấy là nó tự hồi máu đấy. Hồi nào? Như có bảo có cái thành thủ đấy đâu nhỉ? Có mà. Xoang. Mà tự nhiên em nói đến một cái đường phía dưới anh bảo đấy thành thủ còn gì. Chả thế. Đây mình đặt thêm một cái con này nữa. Con người đà cao to đen hôi. Cao to xanh hôi. Đen lên Xanh. con cao to xám hôi thì có. Cao to cam hôi thì có. Nó cũng có cam mà. Nhưng mà cam này ít hơn. Yeah. Cao to xanh hôi. Em bây giờ không nhìn được cái con bắn cùng đâu hết nè. Nó sau đây nè. Nó chả nhìn thấy nó đâu luôn. Loạt con này là để tí trăm nữa mình mở nút. Lá cờ công lý. Lá cờ công dí. Cha đã lên thuyền đó rồi sao? Cái ngục bí ẩn. Bí ẩn thật đấy. Bí ẩn thật, chả thấy mặt đâu cả. Chả thấy mặt mấy con này đâu cả. Đây là mấy con đó. Đấy, tốc độ này mình nhanh luôn. Tốc độ chém này không. Bởi vì tốc độ lấy sức mạnh để sức mạnh.
tốc độ đầy sức mạnh. Con này đi chắc là tốc độ đầy sức mạnh. Chiu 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 chiu. 200 là 500, 400 hơn nhiều. Sát thương vật lý à? Chiều thôi lấy tiểu lòng để đánh bại pháp sư dân mi. Lá cờ công lý. Lá cờ công lý. Đâu lá cờ công lý? À là cờ công lý à. Lá cờ Tu cam sĩ, cam. hỏa pháp sư và tu sĩ người sẽ sử dụng, và mình sẽ sử dụng pháp sư. Hỏa pháp sư là 250. Kìa anh 200 bao nhiêu rồi kìa. Tạm thời như vậy đi. Đấy rồi. Cái con mà boss thì theo mình nhớ là cái con này, nhưng mà nó tiến hóa lên. Hãy cẩn thận, pháp sư. Bọn chúng sẽ hút hết sinh lực của binh sĩ chúng ta. Binh sĩ à, binh sĩ à. Binh sĩ càng báu hơn thì có con này. Nâng con này thành hỏa gì đi. Hỏa pháp sư. Hỏa pháp sư. Thôi. Anh cầm shit anh này. Anh cầm những cục phân châu ném một cách đầy yêu thương. Và bạn tính tội nghiệp. Lính tội nghiệp ghế chết đi. Tí mình sẽ thử cái tu sĩ à. Ui, nhiều chiêu nâng được luôn Bão kìa. lửa, dấu ấn lửa. Bão lửa đi. Này, Anh biết thử nâng bão lửa đi. Ôi. Thôi, lấy tạm con pháp sư ném shit. Pháp sư ném shit. Bão lửa hay dấu ấn lửa đấy nhỉ? Dấu ấn lửa. Ném một quả cầu lửa khổng lồ vào ném Hỏa tiêu pháp sư. Thôi như là sẽ tặng cái bão lửa cho ném shit nó mạnh. Đây, để xem những cục shit khổng lồ sẽ tung ra như thế nào đây. Thật là khởi Thôi, thân những binh lính bị chết bởi shit. Hỏa pháp sư hầu như là cái bọn này chả làm được cái gì. Kìa nó lại quảng cáo hỏa pháp sư. Pháp sư con này thì nó lại hơi yếu hơn. Nó yếu hơn con tu sĩ. Nhưng mà con tu sĩ này nó không bằng. Nè, nâng cấp này đi. Bão lửa đây. Bão lửa chân. Đấy rồi, một cục shit khổng lồ vừa tung lên trời, bay xuống dưới đất và làm hết sạch và con kia. Ôi, tội nghiệp quá, bị ném chết tươi, chưa kịp làm gì đã chết rồi. Thật là hay quá. Hay tê nha. Đây con này nó là sát thủ và hiệp sĩ thánh chiến. Hiệp sĩ thánh chiến này máu cao hơn. Hey, người ném shit, hãy giúp chúng tôi. Thôi thì nói chung là như thấy đây. Ôi trời ơi, một cục shit tung lên trời, bép gì đó. Hey, tôi chính là Naruto shit. Ai chạm vào tôi cũng phải ngất. Ngay con gạt thay. Tôi chính là Naruto cử vĩ shit. Sẽ sử dụng cái chiến binh thánh chiến và sát thủ cho nó đồng đều. Bùm, đập một thanh kiếm shit vào mặt. Có lính thời nhiều. Thôi. Bên này thì có một ông ném shit lần này với tốc độ kinh hoàng khiến bọn này chưa kịp làm gì thì đã chết.
Sát thủ. Cho sức mạnh của shit nó cao hơn này. Dấu ấn shit. Dấu ấn shit. Ôi, thanh niên kia làm một vấn đề to lớn. Bật Shit vào mặt đối phương. là bullshit vào mặt đối phương. Ê, có Dấu cái ấn cây xanh xanh nhỉ? Cây xanh xanh tỏa ra ánh sáng xanh xanh nhỉ? Dây cây xanh xanh nó sẽ ánh lắc xanh xanh. Dây đây đâu? Và sắp hết giờ rồi. Ôi ôi. Ôi rồi ôi, quái kia. Ôi, quái kia. Bùm. Đập quái đi, đập quái đi. Thôi. Ê, Quái ơi. Bi có biết là Bi quay bao nhiêu phút rồi không? Biết, xem đi. 40 phút. Cái này là thịt xanh nữa hả? Chứ bố quay phải lâu đây kẻ thù. Triệu hồi các con. Không hơn Bi cô tí. Phải nâng mấy con này để ném đá vào mặt. Ôi xôi ôi. Ôi ôi. Xem nào. Sát thủ. Bùm. Rồi, bọn này đã gần chết rồi. Con boss nó gần nghèo, gục cục tỏi rồi. Ôi. Pháp sư ném shit á, sao là tại không phải pháp sư ném shit? Chịu. Trời ơi, con boss chết tươi rồi. Tanh. Hết rồi. Thôi, lâu nha. Cho mình còn 1.000 luôn ạ. Mình có thể nâng cấp thoại nhà máy lúc đấy luôn. Nên là ở đây là mình đang có 1.000 kim cương. Ở đây chúng ta có thể 3.000 kim cương mới nâng mở cấp. con tôn ngộ không mà. Con này là con điểm 9 nhá. Thì mới cho tầm thần xạ mưa tên băng đi. Mưa tên băng. Nhận. Nhận. Người shit đi. Nhận. Tôi cứ đâm rất có ăn. Dày ghê chứ à. Đố bạn biết quạng là gì? Quạng là quạng. Khi người khác vui vẻ không quạng thì người khác đấm vào chỗ Sai bét. chỗ mà để ái ấy. Sai bét. Biết là gì không? Vui vẻ không cau có tức giận như Bobo. Yeah. Bobo thì rất quạng. Mỗi ngày quạng lại. Còn đi quạng lại chẳng làm cái gì đâu. Thành tụ rồi nhiều kim cương thế. Trời ơi, nhận. Phút trước 1 đã rất nhiều à. Phút trước Mỏ. Nhận. Và không có phần thưởng gì để nhận nữa. Nè, VIP không. Đi VIP không thôi. Không thật bám đi cái này. Theo. Ôi, mi có cục đá. Đá gì đấy? Đá shit. Đá shit gì? Này thì đá shit. Đấy là cục đá cường. Cường hóa một lần. Ôi rồi, tốn kim cương ạ. Thôi. Tốn kim cương thì thôi ạ. Mình đang tích kim cương. Cường hóa. Thôi. Bye bye. Hết giờ rồi. Hết. Bye bye. Ôi rồi. Bye bye.